thử thách địa cầu siêu không gian. Mỗi vị giám khảo sẽ tùy chọn một bản đồ quốc gia hoặc vùng lãnh thổ bất kỳ trong số 200 quốc gia và vùng lãnh thổ được trình bày dưới dạng thảm thực vật. Nhiệm vụ của người khiêu chiến là tương tác trên ứng dụng quả địa cầu không gian để xác định vị trí của quốc gia hoặc vùng lãnh thổ tương ứng. Chính xác 2 trên 3 lần, thử thách thành công. Vâng, thưa quý vị, và sân khấu đã được set up. Hiện nay trước mặt quý vị là 200 quốc gia lớn nhỏ trên thế giới. Sẽ có những cái đất nước mà chúng ta chưa hề nghe tên luôn, chứ đừng có nói tới mà biết được cái bản đồ của nó. Và tôi đố cái này mới ghê, nhìn vậy thôi chứ không biết đâu. Đố cô Tóc Tiên, chú Lại Văn Sâm với cô Vũ Cát Tường, nước nào nó có vẻ đắc thắng? Nước nào thế anh? Thế anh gợi ý đi, Bây giờ gợi ý Thế nha. anh gợi ý đi. Thế anh cho chú Thành một cái gợi ý thử coi. Coi mọi người biết không? Nước rộng lớn nhất thế giới. Rộng Nga. lớn nhất với Nga. Con đưa cái đó dễ quá à. Wow. Con phải đưa cái gợi ý nào nó lấp lửng thôi, con đưa cái đó nó dễ ẹt à. Yeah. Thấy là với một cái bạn nhỏ 7 tuổi thì đây là một cái năng lực mà mang yếu tố bẩm sinh nhiều hơn. Mời con trai lên ghế khiêu chiến đi. Cái quả địa cầu này quý vị thấy rất là khó để hình dung. Nó không giống như cái quả địa cầu mà mình đã vẽ sẵn các biểu đồ quốc gia, đúng không ạ? Chỉ dựa vào thảm thực vật, bạn phải banh ra thế nào đó, bạn dán vào cho chính xác trùng khớp thì mới được tính là thành công. Thì bây giờ là 200 cái xanh lá cây này ráp vô một cái mảng lớn xanh lá cây đó, mà chính xác vĩ độ, kinh độ là vấn đề đó con. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với điểm số mà các ban giám khảo đánh giá độ khó của tiết mục của bé Thế Anh. Cũng là 4 điểm. Cứ hỏi vì sao đưa 4 điểm ạ? Ra thì cái nhận diện các quốc gia thì đây không phải là lần đầu tiên. Tôi đã từng được chứng kiến các bé tuổi cũng thế này cũng đã có thể nhận diện được. Nhưng ở đây nó có thêm cái phần thao tác ở trên kia mà anh Trấn Thành giải thích kìa cả. Đấy, cái khó là cái đấy nữa. Và tôi nghĩ rằng là có một cái gì đấy thiên bẩm thì cái đấy là cái cực kỳ hiếm và khó thấy ở những đứa trẻ bình thường. Dạ vâng. Em cùng quan điểm với lại anh Sâm là những cái gì mà kiến thức mà bạn ấy nhập vào đầu bạn ấy và nhớ lại và lưu trữ trong cái bộ não của bạn ấy đa phần là đến từ cái thiên bẩm, và sau đó đến từ cái sự yêu thích đặc biệt đối với kiến thức nói chung. Cho nên là về cái độ khó, cái thang điểm 4 là cái thang điểm nó phù hợp nhất đối với lại Thế Anh. Con trai nói chú Thành nghe và mọi người nghe coi, đối với con thì theo con cái thử thách này dễ hay khó? Con thấy nó bình thường. Đó. Thấy ghét không? Thường. Xứng đáng để được cho con số điểm cao là bởi vì em bé này còn nhỏ, quá nhỏ. Với cái khối lượng kiến thức chúng ta sẽ nhìn thấy đấy, không chỉ là bản đồ của các quốc gia, còn tên của các quốc gia nữa. Đúng và rồi. thậm chí là cái năng lực mà các bạn ấy sẽ phải định vị không gian và để dán được vào trong Đúng cái phần rồi. mềm kia. Và tôi nó còn mới biết khủng là đó. thế anh có thể còn cung cấp được thêm cho ban giám khảo và quý vị khán giả những cái thông tin mà liên quan đến những cái quốc gia mà các vị sẽ chọn nữa. Con, có phải là con nhớ mấy cái này thường thì con nhớ giống như là ví dụ như cây chổi hay là con khủng long hay là cái gì không, đúng không? Không có. Chứ con tự con nhớ vậy thôi đó hả? Nhìn vô là nhớ, học thuộc vậy luôn đó hả? Dạ. Đây là thiên khả bẩm. năng thiên Khả bẩm, năng thưa quý vị. thiên bẩm. Và thưa quý vị, bây giờ xin mời giám khảo Vũ Cát Tường lên chọn cho tôi một đất nước. Nó khó thiệt khó coi. Kiếm cái nước nào châu Phi mà kỳ cục với anh. Trời ơi anh ơi, Đừng có lấy nào dễ quá nha. em thấy mấy cái này giống mấy cái tiêu bản ngày xưa coi trong cái Niễn Di mà. Anh coi này. Trời ơi, nó có những cái quốc gia vậy làm sao mà hiểu được trời. Ok. Hiểu không? Hiểu. Thưa quý vị, tôi với giám khảo Vũ Cát Tường có một cái âm mưu khủng khiếp. Nói nhỏ thôi nghe, đừng cho đứa nhỏ nghe. Tại sao em chọn cái này? Thứ nhất là cái nước này nó quá lạ, em chưa bao giờ nghe tới luôn. Tôi cũng chưa biết. Thứ hai nữa là Tường nghĩ là Tường sẽ
làm khó em bé này một chút, bởi vì chọn cái mảng xanh lá cây mà nó không có một cái hình thù cụ thể. và nó cũng không có giáp một cái gì hết. Đúng. Bạn phải cho tôi thấy được cái mà tôi không biết, thì mới thấy được cái hay của bạn. Đây con trai, mời con bắt đầu. Rồi con lên con rap đi. Thưa quý vị, từ từ, trời ơi, nó làm cái gì vậy? Ôi, Trời ơi! Không những là cái trí nhớ không gian của bạn ấy tốt, cái năng lực, cái trí nhớ học thuật của bạn ấy về địa lý cũng tốt. Bên cạnh đó thì tất cả những cái kiến thức này nó còn được sâu chuỗi lại trở thành hệ thống. Thưa quý vị, bây giờ đọc lại kỹ thì mới biết là nước Zimbabwe. Zimbabwe không biết nằm ở khu vực nào luôn. Con ơi, nước này là nước nằm ở châu nào? Dạ châu Phi. Thủ đô của nó là gì? Harare. Có giáp biển không con? Dạ không. Còn nói gì nữa? Thử thách đầu tiên thành công. Tóc Tiên ra đề khó lên gì nào. qua đây đi. Tóc Tiên nó chỉ cái hình hỏi anh ơi cái này là cái gì vậy? Tôi trả lời đơn giản, ai biết. An Thành. Ê cái này khó nè. Khó. Cái này cũng khó nè. Chọn cái nhiều mụn ruồi nhất đi. Rồi Chơi. Cảm ơn em. Thưa quý vị, đất nước mà Tóc Tiên chọn có một cái bản đồ thiết là đẹp, xuất sắc. Đố con, nước này nằm ở đâu? Châu Đại Dương. Cái Châu Đại Dương. Cái- Châu Đại Dương. Châu Đại Dương. dán được rồi mới nói chứ đừng cái Châu Đại Dương thưởng khè tôi. Ok. ok. Gì đơn giản như đang giỡn vậy? Sao lẽ vậy? Con nói một vài thông tin về cái đất nước này đi, cô không biết nước này luôn á. Cái nước gì vậy con? French Polynesia. French Polynesia là nước gì con? Polynesia thuộc Pháp. Nhưng mà cái nước này nằm ở châu nào vậy? Châu Đại Dương đó. Châu Đại Dương hả? Ủa chú nhớ châu Âu, châu Mỹ, châu Úc, châu Á, châu Phi. Sao lại cũng có cái châu tên là châu Đại Dương cả? Châu Úc là châu Đại Dương. À vậy hả? Thấy chưa? Hỏi làm gì? Vậy có cái châu nào khác ngoài châu Đại Dương đó mà hai chữ không? Nè châu Á là châu Âu. Châu Nam Cực. Yeah. Giỏi. Vậy đố con có châu Bắc Cực không? Không có. Đố con châu Đốc nằm ở khu vực nào? Con biết châu Đốc không? Không biết hả? Làm sao con biết được? Chừng nào con lớn lên con cúng đi rồi con biết. Thì sau cái thử thách đầu tiên thì Tường, thật lòng mà nói thì Tường cũng không ấn tượng lắm. Với thử thách đầu tiên thì thực sự là 50-50. Trường hợp của Thế Anh thì Tiên cũng đã thấy nhiều ở những bạn nhỏ 5-6 tuổi khác rồi. Cho nên là với thử thách đầu tiên thì cũng chưa hẳn là thuyết phục Tiên đâu. Chúng ta có thể tăng độ khó lên để cho Thế Anh thể hiện được cái tài năng của mình. Thay vì là những cái hình thảm thực vật này, Thế Anh có thể nhận ra được chỉ bằng những cái đường nét rất là đơn giản. Vâng, và chúng ta sẽ xem là Thế Anh có thể nhận ra từ những cái đường biên vẽ về quốc gia đó chỉ bằng những cái nét đơn có thể là dán được vào bản mô phỏng quả địa cầu của chúng ta ở trên kia hay không? Cái này thì lên được 60-40. Thưa quý vị, như vậy là theo ý của anh Nam, chúng ta sẽ không cho cái màu của thảm thực vật nữa, mà chỉ cho những cái đường biên, ranh giới của cái quốc gia đó thôi.
Và cái bạn nó cũng không hề có cái tên quốc gia luôn. Dạ. Để xem bạn nhỏ có biết được đất nước đó là đất nước nào hay không, đúng không ạ? Dạ vâng. Mời tổ đạo cụ cho chúng tôi hiện trường. Bản đồ thảm thực vật của 200 quốc gia và vùng lãnh thổ sẽ được chuyển đổi thành bản đồ tối giản. Trên bản đồ chỉ còn duy nhất đường biên giới và không có bất kỳ thông tin nào để xác định được tên quốc gia hoặc vùng lãnh thổ đó. Thưa quý vị, bây giờ bản đồ của chúng ta chỉ còn như thế này mà thôi. Không còn màu sắc, chẳng có thông tin, dĩ nhiên độ khó sẽ tăng lên gấp nhiều lần. Vì vậy cho nên chú Thành sẽ dành cho con 10 phút để con đi xem qua tất cả các quốc gia một lần, để con hệ thống lại, con nhớ lại trong đầu của con. Mời con trai. Thế Anh dường như khá tự tin với thử thách nâng cấp lần này. Cậu bé di chuyển khá thông thả với tâm lý vô cùng thoải mái. Nhưng đối lập với không khí đó, ban cố vấn dường như khá căng thẳng. Nó không còn tên quốc gia nữa. Ví dụ như là sa mạc hay là chỗ đồi núi nó thể hiện nó khác không? Em lại nghĩ ngược lại chứ. Khó hơn chứ em. Tại vì ví dụ như nó biết cái đất nước đó là gì thì nó sẽ biết nằm ở châu lục nào để nó mà nó dán lên. Đằng này nó không biết tên nước, nó phải nhớ. Nhưng mà Tường nó cũng đúng là với cái hình phác thảo vẽ như này thì dễ nhận ra hơn. Thì em thấy vẫn chưa thuyết phục được em. Thảm thực vật và sau đó thay đổi thành thể nhị nguyên, nghĩa là chỉ có trắng với đen, thì Tường lại thấy là nó lại dễ hơn. Tại vì khi mà thông tin nhiễu của bạn ít hơn thì cái thông tin của bạn nhận được nó rõ ràng hơn chứ, đúng không? Không có nha, trắng đen thực sự nhìn rất là khó và thử thách hơn rất là nhiều. Và đối với một đứa trẻ, cái việc mà khiến các bạn ấy ghi nhớ nhiều nhất đó là màu sắc và hình ảnh về thị giác. Vì vậy mà khi mà bạn làm mất đi cái màu xanh mà trong mặc định trí não của bạn ấy rồi á, thì đó là thực sự là một thử thách. Con trai ơi, xong rồi phải không? Ha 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 ha. Em đã có trò chơi mới. Cô Vũ Cát Tường, cô cười vụ gì? Xin hãy cho cháu biết. Với em thì cái thử thách này nó chưa thuyết phục em. Ví dụ Tường nhìn này thể hiện ra ngay nó là một cái cánh chim. Nếu như mà em bé này học thuộc lòng thì nó sẽ nhìn ra được rõ hơn nữa về mặt hình học. Cho nên là để thêm vô cái phần của anh á, thì em có một cái ý này. Em muốn là thử thách thứ nhất cô dành cho con là cái tính phản xạ của con. Có nghĩa là cô sẽ lấy cái bất kỳ một cái nào đó, cô cho con coi 2 giây, cô rút lại liền, coi là con có đoán được cái đó hay không. Và thứ hai là cô sẽ lấy ra 5 nước bất kỳ cắt làm đôi, và con phải làm sao để mà ghép lại nó thành có nghĩa chẳng hạn, thì cái đó nó mới thuyết phục. Cái này thì thực sự là ác rồi đó. Cái này là các cô chú quá ác đối với Thế Anh rồi. Không phải là Tường hành thí sinh đâu, nhưng mà Tường muốn khán giả phải thấy được cái đặc biệt của em bé này không phải chỉ là ghi nhớ. Để anh hỏi cháu coi nó có đồng ý những gì em nói không? Con trai, giờ cô Tường nó dễ quá, không làm khó được con. Thì bây giờ cầm cái hình quẹt qua 2 giây, có biết nước nào nha. Với lời thử thách bất ngờ từ giám khảo Vũ Cát Tường, liệu Thế Anh có tận dụng được cơ hội này để chứng minh bản lĩnh vượt bậc của mình? Đôi cái bản đồ con phải ráp, con biết nước nào nha. Chơi cắt đuôi luôn. Được, chơi. Ok. Có vẻ khẩu khí kha quá ha. Tường rất biết cách làm khó thí sinh. Nhưng mà nghĩ đi thì cũng nghĩ lại là đây là cuộc thi mà. Bạn đã chấp nhận những thử thách thì bạn phải thử thách cho tới cùng. Rồi. Ok. Chọn đi. Tường cũng hơi hoài nghi, nhưng mà cũng rất đầy hy vọng với Thế Anh. Hy vọng là thử thách mà Tường đưa ra không làm khó Thế Anh nha, mặc dù là rất khó đấy. Chuẩn bị, bây giờ chúng ta bắt đầu thử thách. Ông được coi trước nha. Nhắm mắt lại. Đếm 1, 2, 3 mới mở ra nha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kosovo. Wow, Kosovo. Ok. Đúng không? Đáp án là Kosovo. Tường luôn chọn những quốc gia mà Tường không biết. Tường không biết luôn thì mới gọi là bạn thuyết phục được tôi chứ. cái này không đủ nhanh để tôi. Anh đừng cho anh nhìn. Đây, đơn giản thấy không? Không có một hình thù gì hết, tròn đây. Mọi người hồi nãy cho 3 giây, bây giờ rút lại 1 giây thôi. chuẩn bị nha. Ác ghê luôn á. Mới gọi là siêu trí tuệ chứ. Con ơi, chuẩn bị nha. 1, 2, 3.
Trời đất, Con nhỏ chưa kịp nhìn luôn. Lesotho. Lesotho. Trời ơi. Đấy. Tiên. Tới cái thử thách lần thứ 3 này thì Tiên mới bắt đầu cảm thấy là cô bé này không đùa được đâu. Nữa đi nữa. Thử thách cái gì dễ ẹt. Bây giờ nửa giây thôi. Ghét quá, không tin. Tôi không tin. Gì nó phải có một cái gì nó giá của nó. Nhìn nè con, nhìn nè. Ui. Nước gì? Montenegro. Khủng khiếp. Với Thế Anh cái độ tuổi đó thì Tường không có lời giải thích nào nếu như bạn ấy không bẩm sinh là được như vậy. Anh Nam chọn một tấm cho đi thử anh. thách này để cho tôi giúp anh Thành một chút nhá. Dạ vâng. Kiếm cái nước nào khó thì khó. Các cô nâng cấp hơn một chút cho nên là chú cũng nâng cấp. Bây giờ chú sẽ chỉ cho con xem được gọi là phần ở phía trên, Dạ vâng. phần ở phía ngang bên này và phía dưới bên này thôi. San Lucia. Đáp án là Chính xác. Bản thân cái người mà cầm thử thách còn chưa nhớ rõ luôn là mình đang lấy thử thách của đất nước nào, của vùng đất nước nào nữa, huống chi là cậu bé này. Một giây thôi nhớ ngay lập tức, hoặc là một nửa của tấm bản đồ thôi nhớ ngay và nhận ra ngay lập tức liền. Ảnh cắt có tầm 1/3 thôi đó, mà nó vẫn nhìn ra Nó được có một cái góc nhỏ chút thôi. xíu à. Em tâm phục khẩu phục chưa Tường? Thôi bây giờ em khỏi Khỏi thử nữa. Cho tôi một nước. Trời ơi, con đụng cao thủ rồi. Cái nước này là rất khó này. Cái nước này là rất khó là bởi vì cái nước này là nước ngày xưa tôi học 1 năm dự bị tiếng Nga ở đấy. Nha anh Sâm, cho em một xíu nha anh Sâm. Cái nước này mới là nước khó này. Đây rồi. Đây, đưa cái màu trắng này. Đó, để đưa cho che anh Sâm. lại, che lại. Chuẩn bị Nam. Tên. Nhiều đó thôi. Bắc Triều Tiên. Nhìn lại nhá. Cẩn thận. Tên. Nepal. Armenia. Wow! Trời ơi, để gì? Armenia. Đây là một thử thách khó. Là bởi vì là ngày xưa ấy. Tại vì là cái chiều đúng nó là như vậy. Chú đường tại Chú đưa ngược. Chú đưa ngược à? Tại vì nó hình ngang. Chú Sâm chơi đưa dọc. Tao không hiểu là cái gì. Nhưng mà cái nước này là nước cực khó và rất ít người biết là bởi vì ngày xưa nó thuộc về Liên Xô, một trong 15 nước cộng hòa của Liên bang Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Xô Viết mà ngày xưa chúng ta hay gọi là SCCR. Cho nên là rất là khó, ít người, thậm chí người lớn ít người biết đến cái đất nước này Em chưa biết luôn. Em không biết là chắc rồi. Không, em chỉ biết Hàn Quốc thôi. Rồi. Không, cho em thử lần được không? Nè, con của tôi không phải là trò giải trí của các người. Cho em mượn cái gì để em thử. Đây, mời con. Bhutan. Nó có chút xíu vậy nè. Rồi cô Tường chịu chưa? Chịu chứ không cần cắt luôn, không cần giới hạn 5 đất nước luôn. Thuyết phục. cái tốc độ kết nối giữa cái năng lực nhận diện về mặt thị giác với cả là cái trí nhớ dài hạn của bạn ở trong đầu rất là ấn tượng. Làm cái này, tôi đố thằng nhỏ biết. Đừng có giỡn với Trấn Thành. Cười Trời, giống như là nó cười vào mặt mình vậy. Đố con nước gì? Vatican. Trời. Đây. Đố con nước gì? Vatican. Đã nói là đố làm cái gì? Đang cười chú Thành kìa, hả? Chết cả chú Thành nhá. Vẽ thêm nó cũng không làm khó nó được. Không, bây giờ thử ghép hai nước lại được không? Nó nhận ra được. Thôi, tôi thấy được rồi. Đây không phải là luyện tập mà đây là do cái cấu tạo của bộ não nó khác so với người thường, thì em bé này mới làm được điều đó. Con quá giỏi nha, con quá giỏi luôn á. Chúc mừng con. Thưa quý vị, còn gì để nói nữa. Thế Anh 7 tuổi,
siêu trí tuệ Việt Nam. Quý vị và các bạn thân mến, từ nãy giờ chúng ta đã thấy được những khả năng gọi là siêu phàm của một bạn nhỏ chỉ mới 7 tuổi. Chắc là coi tới đây, quý vị, giám khảo, khán giả cùng tất cả những người đang theo dõi truyền hình đang suy nghĩ là chắc là ba mẹ bé rất là hạnh phúc và tự hào khi có một cậu con thần đồng như vậy, phải không ạ? Mời quý vị cùng theo dõi đoạn clip sau đây. Có người ta nói gọi con là thần đồng, nhưng mà bố không tin cái đó là nó mang lại cho con hạnh phúc. Hồi trước con cho bố con quốc gì ta nhờ bố không biết hả? Bạn này bạn học nhanh và bạn nhớ nhiều cái lĩnh vực. Chắc là tất cả các bậc phụ huynh là đều cảm thấy vui vì cái điều này. Nhưng mà ở đằng sau đó là nó rất là mệt. Tại vì nói thẳng đó là bạn không được bình thường. Gia đình có đưa bạn đi gặp một bác sĩ nhi khoa chuyên về tâm lý, thì cũng nói bạn là cái dạng phát triển sớm, nên cũng có khuyên gia đình là cho đi học các cái môn để nó phát triển về trí tuệ và nó tập trung vô đó, chứ không là đi theo hướng lệch lạc. Gần 4 năm rồi là đưa đón bạn đi học. Ngoại ngữ thì mình cho đi học cũng tương đối là xa, đi hơn 10 cây số, toán học cũng vậy. Em thường xuyên không tập trung vào giờ học của cô. Trong khi cô giảng bài thì em lại không lắng nghe ở dưới, có khi thì lại làm dài trên bàn. Bạn biết hết rồi, thầy cô cứ giảng đi giảng lại thì bạn phản ứng bằng nói có nhiêu đó nói hoài, còn nản rồi. Thì mỗi ngày thì mình đều dẫn bạn đi học sớm hơn khoảng 15 phút vào lớp để mình nói chuyện với bạn, để động viên bạn cho bạn có cái hứng thú để đến lớp. Thầy Anh ơi! Thầy Anh! Thầy Anh! Rồi con mới xin chào mọi người. Trời ơi, thôi, con không làm cái trò này nữa. Có những lúc mình mong cho là bạn bình thường như một đứa trẻ khác thì cái việc nuôi dạy nó dễ hơn rất là nhiều. Bố không bao giờ ép con phải học hay là làm cái việc gì mà con không thích. Bố chỉ mong là con hạnh phúc với cái điều mà con cảm thấy là mang lại hạnh phúc cho con. Bố yêu con. Sao vậy? Hả? Hình như con không vui với cái clip này hả? Hả? Thế anh nói chú Thành nghe coi, ra con đứng dậy nè. Thế anh đi, con nói cho Thành nghe coi. Con xem cái clip này con không vui hả? Hả? Không vui. Tại sao không vui? Cho chú Thành nghe coi lý do gì mà không vui về clip này. Nói chú Thành nghe đi, tâm sự mà nghe đi. Hả? Con suy nghĩ sao nói chú nghe thử coi nè. Đây, suy nghĩ sao nói chú Thành nghe thử coi. Sắp khóc rồi. Ok, thưa quý vị, nếu như mà tinh ý thì từ đầu chương trình đến giờ quý vị thấy là bạn không bao giờ ngồi yên. Khi nó xem cái đoạn clip, có những cái gì mà bé nó không có hài lòng, chắc chắn là sẽ có những cái điều mà làm nó cảm thấy hơi chạnh lòng. Thì tất cả những cái cảm xúc đó nó vận hành qua những cái động tác cơ thể như thế này. Thế anh không giỏi về giao tiếp. Em sẽ không biết làm sao để nói ra cái suy nghĩ của mình. Vì mình cảm giác là tại sao mọi người không hiểu tôi. Xin mời bố của bé lên sân khấu ạ. Xin mời anh. Con ơi, qua đây. Mời anh qua đây. Thưa anh, cho tôi hỏi là anh ơi, không sao, cứ để bé nó tự do chút xíu. Anh giới thiệu một tí với mình đi. Thì lên đây rồi thì là chắc là biết là bố của bạn Thơ Anh rồi. Thơ Anh thì hồi nhỏ là 1-2 giờ sáng là không có ngủ. Thường là cứ buổi tối là ảnh làm bắt đầu ảnh quậy.
khua chân, múa tay, nói một mình thôi. Nhưng mà sau đó cũng tìm hiểu thì mình biết được đó là cái cách mà cái bộ não nó ghi nhớ. Gặp bác sĩ nhi khoa thì họ cũng có tham vấn một chuyên gia bên Pháp á, là nói là một cái dạng phát triển sớm. Nếu mà mình không có cái hướng mà mình điều chỉnh thích hợp á, thì nó sẽ gây ra những cái tâm lý và ức chế cái thứ nữa. Mà đa phần là các bậc phụ huynh đều mong con mình trở thành một người đặc biệt hơn, một người nổi trội hơn, một người cá biệt hơn. Nhưng khi mà bạn ở trong cái câu chuyện của họ thì thật sự cái điều đó nó rất ám ảnh và thật sự rất cảm động. Thưa quý vị, khi mà định nghĩa nhanh là phát triển sớm thì có nghĩa là cái khối lượng thông tin chạy trong não của bé nó có một nguồn năng lượng lớn đến mức độ nó cần phải được phóng thích ra ngoài. Tại vì nó không diễn đạt giỏi bằng ngôn ngữ nói, nên nó cần phải được phóng năng lượng ra ngoài, thì không phóng được bằng cách nào khác thì bằng động tác cơ thể, tay chân. Hồi nãy tôi rất là cảm động ở một cái câu nói mà anh nói là tôi ước gì con tôi bình thường như bao nhiêu người khác. Đúng là không ai lựa chọn được cái cá tính hay là cái trí tuệ khi mình được sinh ra. Và chắc là anh cũng phải vất vả một chặng đường dài nữa để lo cho bạn. Bởi vì anh biết không, có những món quà được ban cho mà không phải món quà nào cũng được ban một cách miễn phí cả. Dĩ nhiên sẽ có những cái giá phải trả. Nên bây giờ anh cứ đầu tư đi, rồi mai mốt anh sẽ gặt hái. Cố lên anh nhé. Cảm ơn Tôi anh. có một cái lời muốn nhắn nhủ anh như thế này. Muốn con hạnh phúc như trong clip anh có nói, đầu tiên bố mẹ phải hạnh phúc đã. Và bố mẹ hạnh phúc thì cần phải nhìn nhận cái vấn đề của con mình theo những cái chiều hướng tích cực. Anh thấy con của chúng ta là đang rất là hoạt động rất là nhiều, không ngồi yên được một chỗ. Nhưng mà mặt mạnh của cái việc hoạt động rất nhiều không ngồi yên được một chỗ là gì? Cháu luôn luôn tràn đầy năng lượng, cháu luôn luôn cảm thấy vui vẻ, hứng khởi. Để làm ông bố bà mẹ của những bạn nhỏ như thế này thì thật sự không phải là một điều đơn giản. Và xin cảm ơn anh đã rất là cố gắng trong những năm vừa qua để mang đến đây, thưa quý vị, một siêu trí tuệ Việt Nam. Và bây giờ cảm ơn anh đã đến với chương trình. Và bây giờ sẽ là điểm số mà giám khảo chuyên môn Thành Nam dành cho bạn nhỏ. Xin mời giám khảo. Thưa quý vị, điểm độ khó mà giám khảo chuyên môn dành cho bạn là 8 nhân với 12 từ 3 vị giám khảo còn lại là 96 điểm. Chúc mừng bạn nhỏ. Vì cái tính đa nhiệm của cái tiết mục này, Thế Anh vừa phải có năng lực tư duy không gian, phải có cái năng lực nhận diện, tốc độ xử lý hình ảnh nhanh và cái năng lực liên kết với trí nhớ dài hạn của mình. Vì vậy, điểm độ khó cho tiết mục này là 8 điểm. Và thưa quý vị, vì bạn dưới 15 tuổi nên bạn sẽ nhận ngay một học bổng trị giá 400 triệu đồng đến từ Trung tâm Anh ngữ Apas Leaders. Và bạn sẽ nhận được một huy hiệu vinh danh và chính thức gia nhập là thành viên tiếp theo của siêu trí tuệ Việt Nam. Xin mời Vũ Cát Tường và Tóc Tiên lên sân khấu trao tặng quà cho bạn. Xin mời. Chúc mừng con. Cúc hơi bị nặng rồi. Cúc hơi bị nặng con rồi, dơ lên, dơ lên. Thưa quý vị, siêu trí tuệ Việt Nam nhỏ tuổi nhất cho đến thời điểm này. Một tràng pháo tay cho Thế Anh. Mời con tiến về đài vinh quang cùng với bố. Một lần nữa thưa quý vị, siêu trí tuệ Việt Nam Thế Anh.